Xin chào các bạn. Cuba, tên chính thức là Cộng hòa Cuba. Đây là một quốc đảo ở vùng biển Caribe của châu Mỹ, có diện tích là 109.884 km², là nơi sinh sống của 11.333.000 người. Lãnh thổ đất nước bao gồm hòn đảo chính Cuba và hòn đảo lớn nhất bên ngoài là Isla de la Juventud. Cùng với khoảng 1.600 đảo nhỏ xung quanh, Cuba là nơi giao nhau giữa biển Caribe, vịnh Mexico và Đại Tây Dương. Nó nằm về phía đông của bán đảo Yucatan của Mexico, phía nam bang Florida của Hoa Kỳ và quốc đảo Bahamas, phía tây của Haiti, phía bắc của đảo Jamaica và quần đảo Cayman. Theo số liệu mới nhất của Ngân hàng Thế giới, tính đến năm 2019, tổng sản phẩm quốc nội của Cuba chỉ đạt 103,131 tỷ USD, nhưng GDP bình quân đầu người lên tới 9.100 USD, gấp khoảng 2,5 lần so với Việt Nam. Về hành chính, lãnh thổ Cuba được chia làm 15 tỉnh và một khu tự quản đặc biệt là Isla de la Juventud. Trong đó, Havana là thành phố quan trọng nhất và cũng là thủ đô của đất nước, có diện tích 728,26 km² và dân số vào khoảng 2.130.000 người. Havana được thành lập bởi người Tây Ban Nha vào thế kỷ thứ 16, nằm dọc theo một vịnh biển sâu với những bến cảng nhộn nhịp. Trong thời kỳ thuộc địa, thành phố này là nơi đầu tiên của các hạm đội Tây Ban Nha đổ bộ vào tân thế giới và trở thành ban đạp cho cuộc chinh phục châu Mỹ của đế quốc này. Chính vì vậy, Havana ngày nay không chỉ là trung tâm kinh tế thương mại hàng đầu của Cuba, mà còn là nơi lưu trữ rất nhiều di tích và công trình kiến trúc lịch sử thời thuộc địa. Khu phố cổ ở trung tâm Havana với kiến trúc pháo đài nổi tiếng, những quảng trường lát đá cuội cùng với những cung điện hoành tráng được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1982. Ngoài ra, Cuba còn giữ chủ quyền đối với phần lớn phía nam vịnh Guantanamo. Tuy nhiên, nó chịu sự kiểm soát và thuộc quyền tài phán của Hoa Kỳ. Đây là một bến cảng rộng 117 km², được bao quanh bởi những ngọn đồi dốc, tạo nên một vùng lãnh thổ tách rời khỏi vùng nội địa. Vào ngày 2 tháng 3 năm 1901, tu chính án Platt đã được thông qua như là một phần của dự luật giải phóng quân năm 1901. Nó bao gồm 8 điều kiện để Hoa Kỳ rút số quân còn lại ở Cuba vào cuối chiến tranh Tây Ban Nha-Hoa Kỳ. Và ở điều kiện thứ 7, chính phủ Cuba sẽ bán hoặc cho Hoa Kỳ thuê những vùng đất cần thiết để đóng quân hoặc sử dụng như các trạm hải quân tại một số địa điểm cụ thể. Nhưng điều này cần được thống nhất với Tổng thống Hoa Kỳ. Tới tháng 7 năm 1903, phần thứ 2 của Hiệp ước quan hệ Cuba-Hoa Kỳ được ký kết. Điều 1 của Hiệp ước có nêu rõ, Hoa Kỳ sẽ thanh toán cho Cuba 2.000 đô la vàng hàng năm. Nhưng năm 1934, Hoa Kỳ đơn phương thay đổi việc thanh toán từ những đồng xu vàng sang đô la Mỹ theo đạo luật dự trữ vàng. Số tiền cho thuê được ấn định là 3.386,25 đô la Mỹ dựa trên giá vàng vào thời điểm đó. Sau cách mạng Cuba, chỉ có một khoản thanh toán được chấp nhận, đó là vào năm 1959. Nhưng Fidel Castro tuyên bố rằng tấm séc đó được ký do nhầm lẫn. Cho tới ngày nay, chính phủ Cuba vẫn coi sự hiện diện của Hoa Kỳ ở vịnh Guantanamo là một sự chiếm đóng bất hợp pháp, dựa trên việc Hiệp ước Cuba-Hoa Kỳ được ký bằng cách đe dọa vô lực và vi phạm luật pháp quốc tế. Về sắc tộc, tôn giáo và ngôn ngữ, Cuba là một quốc gia đa sắc tộc, là nơi sinh sống của những người có nguồn gốc dân tộc và tôn giáo khác nhau. Trong đó nhóm dân tộc đông nhất là người da trắng, chiếm khoảng 64,1% dân số. Hầu hết trong số họ là những người có nguồn gốc từ Tây Ban Nha. Ngoài ra một phần nhỏ đến từ các quốc gia châu Âu khác như Anh, Pháp, Đức, Ý và Ba Lan. Nhóm dân tộc thứ hai là người châu Phi da đen, chiếm 9,3% dân số cả nước. Còn lại 26,6% dân số là những người thuộc nhóm dân tộc hỗn hợp, hay còn gọi là mulatto. Tôn giáo thịnh hành ở Cuba là Công giáo La Mã, chiếm 60% dân số. Tin lành chỉ chiếm 5% dân số. Các tôn giáo khác chiếm 11% dân số, còn lại 24% dân số không theo bất kỳ tôn giáo nào. Cũng giống như hầu hết các thuộc địa cũ của Tây Ban Nha ở tân thế giới, tiếng Tây Ban Nha là ngôn ngữ chính thức của Cuba và được hầu hết người dân sử dụng. Tại đây, nó được gọi là tiếng Tây Ban Nha Cuba, là một dạng của tiếng Tây Ban Nha vùng Caribe. Ngoài ra, tiếng Creole của Haiti là ngôn ngữ được nói nhiều thứ hai ở Cuba và được sử dụng bởi người nhập cư Haiti cũng như những con cháu của họ. Về địa hình, khoảng 75% diện tích lãnh thổ Cuba là đồng bằng, xen kẽ bởi 3 dãy núi thấp là dãy Cordillera de Guanico, dãy Escambray và dãy Sierra Maestra nằm ở phía tây, trung tâm và phía đông của hòn đảo. Những vùng đồng bằng này nhìn chung khá bằng phẳng hoặc hơi nhấp nhô, có độ cao dưới 100 m so với mực nước biển. Đây là nơi sinh sống của toàn bộ dân số cả nước và phần lớn các hoạt động kinh tế. Trong đó, đồng bằng Havana Matanzas nằm ở phía tây đảo Cuba, một trong những vùng đất màu mỡ nhất đất nước,
Các cây trồng chủ yếu ở đây là thuốc lá, mía, lúa gạo, cam và quýt. Như đã nói ở trên, phía tây đảo Cuba còn bị chi phối bởi dãy núi Cordillera de Guanico. Dãy núi này có chiều dài 150 km và có độ cao thay đổi từ 300 đến 700 m. Chúng được tạo thành từ những phiến đá và được bao phủ bởi rừng thông, xen kẽ các loại cây lá rộng, bao gồm cả các loại gỗ quý với các khu vực đồng cỏ và đồn điền cà phê. Nằm giữa các dãy núi là các thung lũng hẹp. Trong đó, thung lũng Miñales là một trong những thung lũng nổi tiếng nhất thế giới và được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1999. Thung lũng này không chỉ sở hữu khung cảnh thiên nhiên ngoạn mục mà nó còn là vùng đất trồng thuốc lá lớn nhất Cuba, nguyên liệu để sản xuất ra những điếu xì gà ngon nhất thế giới. Khu vực trung tâm của đảo Cuba được đặc trưng bởi dãy núi Escambray có độ cao từ 300 đến 1.100 m. Dãy núi này có cấu trúc hình vòm kép, được hình thành từ các loại đá biến chất và đá cẩm thạch. Nhìn chung những ngọn núi này được bao phủ bởi thảm thực vật dày, trong đó có nhiều cây gỗ quý. Phần phía nam của dãy núi là khá dốc và ngăn cách với biển Caribe bởi một đồng bằng hẹp ven biển. Nói chung, khu vực này là thiên đường cho du lịch sinh thái. Tại đây có khu bảo tồn thiên nhiên Topes de Colantes, nơi có những hang động, hẻm núi và thác nước tuyệt đẹp. Phần phía đông của hòn đảo là những ngọn núi cao và đồng bằng màu mỡ ven biển, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động nông nghiệp và chăn nuôi. Sierra Maestra nằm ở khu vực đông nam của hòn đảo, là dãy núi lớn và cao nhất ở Cuba. Nó có độ cao dao động trong khoảng 300 đến 2.000 m và tạo thành một pháo đài chạy song song với bờ biển phía nam. Tại đây cũng có đỉnh Pico Tuquino ở độ cao 1.974 m so với mực nước biển, là điểm cao nhất của đất nước. Sierra Maestra vừa là thắng cảnh thiên nhiên hùng vĩ nhất cả nước với các khu bảo tồn thiên nhiên, vừa là khu chứa nhiều khoáng sản nhất Cuba, đặc biệt là niken. Nó là nguyên liệu để sản xuất tiền xu, pin sạc, đồ đạc trong hệ thống ống nước và sản xuất thép không gỉ. Đây chính là nguồn thu ngoại tệ hàng đầu của đất nước. Với việc sản xuất trung bình 50.000 tấn niken hàng năm, Cuba trở thành một trong 10 nhà sản xuất niken lớn nhất thế giới và cũng là quốc gia có trữ lượng niken lớn thứ hai trên thế giới sau Liên bang Nga. Đảo Isla de la Juventud. Đây là hòn đảo lớn thứ hai đất nước với diện tích khoảng 2.419 km². Phần lớn hòn đảo được bao phủ bởi rừng thông. Đây là nguyên liệu cho ngành công nghiệp gỗ xẻ của đất nước. Khu vực phía bắc của hòn đảo có các dãy núi thấp chứa nhiều đá cẩm thạch, trong khi ở phía nam của hòn đảo là các đồng bằng màu mỡ, chủ yếu trồng rau củ và các loại cây có múi. Một đặc điểm quan trọng không thể bỏ qua khi nói về địa lý của Cuba, đó là đường bờ biển nối dài của hòn đảo. Cuba có tới 5.746 km đường bờ biển. Phần lớn diện tích được bao bọc bởi những rặng san hô, những bãi biển cát trắng mịn và những vịnh nhỏ màu ngọc bích. Về hệ động thực vật, Cuba có tới 17.801 loài động vật và 9.107 loài thực vật. Quốc đảo này đứng đầu khu vực Caribe về đa dạng sinh học với số lượng lớn các loài đặc hữu chỉ có tại hòn đảo. Vườn quốc gia Alexander von Humboldt là địa điểm bảo tồn đa dạng sinh học nổi tiếng của Cuba với diện tích 711,38 km² và sự phong phú về các loài động vật cùng với hệ thực vật đặc hữu tại đây. Alexander von Humboldt đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2001. Cuba cũng có hệ sinh thái rừng ngập mặn đứng thứ 9 trên thế giới và đứng đầu khu vực Caribe. Các khu rừng ngập mặn chiếm 26% diện tích rừng của đất nước. Nó chủ yếu nằm ở khu vực ven biển, phần trung tâm của đảo Cuba và hầu như tất cả các cửa sông, bao gồm cả đảo nhỏ bao quanh Cuba, đều được bao phủ bởi rừng ngập mặn. Về khí hậu, Cuba có khí hậu cận nhiệt đới với hai mùa rõ rệt, mùa khô tương đối mát mẻ, kéo dài từ tháng 11 đến giữa tháng 4 năm sau, và mùa mưa ẩm ướt với những làn gió thổi liên tục, kéo dài từ cuối tháng 4 đến đầu tháng 11. Nhiệt độ trung bình năm ở Cuba là 26 độ C, tương đương với Việt Nam. Tuy nhiên biên độ nhiệt ở đây khá lớn. Vào mùa khô, nhiệt độ có thể xuống tới 1 độ C, còn vào mùa mưa, nhiệt độ có thể lên tới 38 độ C. Lượng mưa hàng năm ở quốc đảo này dao động từ 1.000 đến 1.500 mm. Từ tháng 6 đến tháng 11 là thời điểm khu vực Caribe thường hứng chịu những cơn bão nhiệt đới. Nó đem theo mưa lớn, gió mạnh và sóng biển, gây ra những tác động thảm khốc với những vùng mà chúng đi qua. Nhưng nhìn chung, nó ít gây biến động ở Cuba vì mỗi năm có khoảng 10 cơn bão nhiệt đới hình thành trên biển Đại Tây Dương, Caribe và vịnh Mexico. Nhưng khoảng 2 năm mới có một cơn bão đổ bộ vào Cuba. Về hệ thống sông ngòi, các con sông quan trọng ở Cuba bao gồm sông Cauto, sông Zaza, sông Sagua La Grande và sông Toa. Các con sông này hầu hết đều ngắn và có dòng chảy khá mạnh. Trong đó, Cauto là con sông lớn nhất và dài nhất cả nước với chiều dài 371 km. Nó hình thành các vùng đất màu mỡ, tạo điều kiện thuận lợi để trồng các loại cây nông nghiệp và chăn nuôi gia súc. Cuối cùng, hãy cùng 5 phút thôi khám phá những địa điểm du lịch hấp dẫn khi tới quốc đảo này. Đầu tiên là thành phố Baragua. Được thành lập vào năm 1511,
Baragua là thành phố lâu đời nhất ở Cuba. Người ta đồn rằng Baragua là nơi Columbus đầu tiên đặt chân đến châu Mỹ. Nó trở thành thành phố hiện đại đầu tiên của châu Mỹ. Đến với thành phố cổ kính này, du khách sẽ được ngắm nhìn những kiến trúc thuộc địa độc đáo và những bãi biển tuyệt đẹp. Ngoài ra, bạn cũng có thể đi bộ, khám phá những khu rừng nhiệt đới xanh tươi, nơi có nhiều loài chim và thực vật quý hiếm. Varadero. Đây là thiên đường nghỉ dưỡng của Cuba. Thành phố nghỉ mát này nằm trên hòn đảo Hicacos, giữa vịnh Cardenas và eo biển Florida, cách thủ đô Havana khoảng 140 km về phía đông. Tại đây có hơn 50 khách sạn nằm dọc theo những dải cây cọ, cùng với nhiều bãi biển cát trắng mịn. Những hoạt động du lịch nổi bật ở Varadero là lặn biển, câu cá, chơi golf, nhảy dù hoặc chèo thuyền quanh các hồ nước nhỏ. Cayo Lajo del Sur, hay còn được gọi là Cayo Lajo, nó là một trong những hòn đảo ngoài khơi Cuba và cũng là một phần của đô thị đặc biệt Isla de la Juventud. Đây là địa điểm nghỉ dưỡng phù hợp với những người muốn tránh xa sự ồn ào, yêu thích sự yên bình và thiên nhiên hoang sơ. Thung lũng Miñales. Nó được đặc trưng bởi những ngọn núi đá vôi dốc đứng cắt ngang qua thung lũng, tạo nên một cảnh quan độc đáo. Đây sẽ là một địa điểm thú vị đối với những người đam mê hoạt động ngoài trời và khám phá các hang động hay tìm hiểu về văn hóa Siga. Castillo del Morro. Đây là một tòa thành được xây dựng từ thế kỷ thứ 16, nằm trên đỉnh một vách đá cao. Công trình kiến trúc này được thiết kế vào năm 1587, nhưng mất rất nhiều thập kỷ để xây dựng và cuối cùng được hoàn thành vào cuối thế kỷ thứ 17. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá Cuba, quốc gia cách chúng ta nửa vòng trái đất. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.